Khi nhắc đến Australia, gần như ai cũng nghĩ ngay đến hình ảnh của con kangaroo. Loài động vật có chiếc túi trước bụng này không chỉ xuất hiện trên các bưu thiếp du lịch hay phim tài liệu mà còn nằm ngay trên quốc huy của Australia, đứng cạnh loài đà điểu emu. Kangaroo đã trở thành một biểu tượng văn hóa, một hình ảnh đại diện cho đất nước rộng lớn nằm ở Nam bán cầu này. Vì vậy khi nghe tin Australia khuyến khích người dân ăn thịt kangaroo, nhiều người ở các quốc gia khác cảm thấy khá bất ngờ, thậm chí là hơi khó hiểu. Tại sao đất nước lại khuyến khích người dân ăn chính con vật biểu tượng của mình? Thực ra thì câu chuyện này không chỉ là chuyện ẩm thực, chuyện đưa vào mồm đơn thuần. Nó là một bài toán về sinh thái, kinh tế và cách con người quản lý thiên nhiên. Đằng sau lời khuyến khích hãy ăn thịt kangaroo là cả một câu chuyện dài về số lượng kangaroo ở Australia đang tăng lên rất nhanh, đến mức trở thành một vấn đề lớn đối với môi trường và nông nghiệp. Để hiểu điều đó, trước hết cần nhìn vào một con số gây choáng. Số lượng kangaroo ở Australia từng lên đến khoảng 45 triệu con, trong khi dân số của cả nước này chỉ khoảng 25 triệu người. Nói cách khác, ở Australia có thời điểm kangaroo còn nhiều gấp đôi con người. Và khi một loài động vật hoang dã phát triển mạnh đến mức đó, câu chuyện không còn đơn giản là đáng yêu nữa mà bắt đầu trở thành một vấn đề quản lý sinh thái thực sự. Australia là một quốc gia có diện tích khổng lồ với hơn 7,6 triệu km vuông. Đây là đất nước lớn thứ 6 trên thế giới. Nhưng điều thú vị là dân số của họ lại khá ít so với diện tích chỉ hơn 26 triệu người vào những năm gần đây. Phần lớn người dân tập trung ở những thành phố ven biển như là Sydney, Melbourne, Brisbane hay là Perth. Còn khu vực nội địa rộng lớn ở trung tâm đất nước, thường gọi là Outback, gần như là vắng người. Chính những vùng đất rộng mênh mông này lại là thiên đường của kangaroo. Chúng sống ở đồng cỏ, vùng bán sa mạc, thảo nguyên và các khu rừng thưa. Với môi trường tự nhiên rộng lớn như vậy, kangaroo có không gian gần như vô tận để sinh sống và sinh sản. Trong nhiều cuộc khảo sát sinh thái, các nhà khoa học Australia đã phát hiện ra rằng số lượng kangaroo biến động khá mạnh theo chu kỳ thời tiết. Những năm mưa nhiều, cỏ mọc dày, nguồn nước dồi dào, số lượng những con chuột túi này tăng rất nhanh. Chỉ trong vài năm, quần thể có thể tăng lên hàng chục triệu con. Chẳng hạn năm 2010, Australia ước tính có khoảng 27 triệu con. Nhưng sau vài năm mưa thuận gió hòa, con số này đã tăng lên đến 45 triệu con. Đó là một mức tăng cực kỳ lớn đối với động vật hoang dã. Nếu nhìn vào tỷ lệ, bạn sẽ thấy một điều thú vị. Trung bình mỗi người Australia chia sẻ đất nước với gần 2 con kangaroo ngoài tự nhiên. Ở nhiều vùng nông thôn, đặc biệt là vào buổi tối, việc nhìn thấy kangaroo nhảy qua đường là chuyện bình thường đến mức người dân gần như là đã quen rồi. Thế thì tại sao nó lại tăng nhanh đến vậy? Để hiểu vì sao số lượng kangaroo bùng nổ, hãy nhìn vào cách môi trường Australia đã thay đổi trong hơn một thế kỷ qua. Ngày xưa thì Australia có những cơ chế tự nhiên để kiểm soát số lượng kangaroo. Một trong những kẻ săn mồi quan trọng nhất của nó là chó sói dingo. Loài chó hoang này đã sống ở Australia hàng nghìn năm và thường săn kangaroo làm thức ăn. Khi mà kangaroo tăng quá nhanh, chó sẽ đóng vai trò như một bộ điều chỉnh tự nhiên giúp cân bằng hệ sinh thái. Nhưng khi người châu Âu đến Australia vào thế kỷ 18-19, họ mang theo một nền công nghiệp mới mà một nền nông nghiệp mới. Các trang trại cừu và bò xuất hiện khắp mọi nơi. Để bảo vệ gia súc, nhiều người nông dân đã tiêu diệt hoặc xua đuổi chó dingo. Thậm chí Australia còn xây dựng hàng rào dingo dài hơn 5.000 cây số, một trong những hàng rào dài nhất thế giới, nhằm ngăn loài chó hoang này tấn công đàn cừu. Khi chó giảm đi, kangaroo đã mất đi một kẻ săn mồi tự nhiên quan trọng để tiêu diệt nó. Điều đó khiến quần thể của chúng bắt đầu tăng trưởng nhanh hơn. Bên cạnh đó, chính hoạt động nông nghiệp của con người cũng vô tình tạo điều kiện cho kangaroo sinh sôi. Khi người dân Australia mở rộng chăn nuôi gia súc, họ xây dựng nhiều hồ chứa nước, giếng nước và đồng cỏ nhân tạo. Những nguồn nước và thức ăn này không chỉ phục vụ bò mà cừu mà còn trở thành nguồn sống cho kangaroo. Kết quả là môi trường sống của kangaroo trở nên thuận lợi hơn rất nhiều. Có nhiều cỏ hơn, nhiều nước hơn, ít kẻ săn mồi hơn. Trong điều kiện như vậy, việc số lượng kangaroo tăng nhanh gần như là điều tất yếu. Nhưng nó tăng nhanh, nó lại là một vấn đề. Nghe nghịch lý nhưng trong sinh thái học, một loài động vật nếu phát triển quá mạnh cũng có thể gây ra nhiều vấn đề. Kangaroo là động vật ăn cỏ. Chúng ăn cùng loại thức ăn với gia súc như bò và cừu. Khi số lượng kangaroo quá lớn, chúng bắt đầu cạnh tranh nguồn thức ăn với nông nghiệp. Ở nhiều vùng chăn nuôi của Australia, người nông dân than phiền rằng những đàn kangaroo đông hàng trăm con có thể ăn sạch đồng cỏ trước khi bò của họ kịp ăn. Điều này làm giảm năng suất chăn nuôi và gây thiệt hại kinh tế. Không chỉ vậy, kangaroo còn có thể gây ra xói mòn đất khi chúng tập trung với mật độ cao. Những khu vực thảo nguyên nếu bị ăn quá mức sẽ mất đi lớp cỏ bảo vệ, khiến đất dễ bị gió và nước cuốn đi. Một vấn đề nữa với con người đó là tai nạn giao thông. Kangaroo nhảy rất ghê
và thường hoạt động mạnh vào buổi tối và ban đêm. Khi nhảy qua đường, chúng có thể va chạm với ô tô. Mỗi năm tại Australia xảy ra hàng chục nghìn vụ tai nạn liên quan đến kangaroo, gây thiệt hại lớn cho xe cộ và đôi khi cả con người. Nhưng điều khiến các nhà sinh thái lo lắng nhất lại là một vấn đề khác, đó là hạn hán. Australia là một trong những khu vực khô hạn nhất trên hành tinh. Nhiều khu vực nội địa có lượng mưa rất thấp và thường xuyên xảy ra hạn hán kéo dài. Hạn hán xảy ra thì cỏ khô héo và nguồn nước cạn dần. Nếu số lượng kangaroo quá lớn, môi trường sẽ không đủ thức ăn để nuôi sống tất cả. Kết quả là hàng triệu con có thể chết đói. Trong quá khứ, nước này đã từng chứng kiến những cảnh tượng như vậy. Những đàn kangaroo gầy yếu tụ tập quanh những nguồn nước hiếm hoi và chết dần vì thiếu thức ăn. Các nhà sinh thái học cho rằng để tránh kịch bản này, con người cần quản lý số lượng kangaroo trước khi thiên nhiên buộc phải tự điều chỉnh một cách tàn khốc. Và ăn thịt kangaroo, đó là một giải pháp được đề xuất. Nhiều nhà khoa học và chuyên gia môi trường bắt đầu nảy ra ý tưởng đơn giản. Nếu kangaroo quá nhiều, tại sao không sử dụng chúng làm nguồn thực phẩm? Thịt kangaroo thực ra không phải là thứ gì đó xa lạ ở Australia. Nó được nhiều thổ dân ăn từ hàng chục nghìn năm trước. Khi người châu Âu đến Australia, họ cũng từng ăn thịt kangaroo trong những thời kỳ khó khăn. Ngày nay các nghiên cứu cho thấy thịt kangaroo có nhiều ưu điểm. Nó chứa nhiều protein nhưng lại rất ít mỡ, thậm chí là ít mỡ hơn thịt bò. Hàm lượng sắt cũng khá cao, khiến nó trở thành một loại thực phẩm được nhiều chuyên gia dinh dưỡng đánh giá tích cực. Ngoài ra, kangaroo còn được xem là loài động vật thân thiện với môi trường hơn gia súc. Bò và cừu thải ra lượng lớn khí metan, loại khí gây hiệu ứng nhà kính. Trong khi đó, kangaroo thải metan ít hơn nhiều. Chúng không có móng cứng như bò nên ít làm hỏng đất hơn khi di chuyển. Vì vậy, một số nhà khoa học cho rằng nếu con người ăn thịt kangaroo thay vì tăng đàn bò, điều đó thậm chí còn có lợi cho môi trường. Dù có nhiều lý do sinh thái và dinh dưỡng, việc ăn thịt kangaroo vẫn gây ra nhiều tranh cãi trong xã hội nước Úc. Lý do đầu tiên là yếu tố biểu tượng quốc gia. Nó xuất hiện ở trên quốc huy, trên nhiều logo và trong hình ảnh du lịch. Với nhiều người Australia, việc ăn thịt kangaroo giống như một phần biểu tượng của đất nước mình. Vấn đề thứ hai liên quan đến một số tổ chức bảo vệ thực vật và động vật, thì họ cho rằng việc săn bắt kangaroo có thể gây đau đớn cho chúng nếu không được thực hiện đúng cách. Chính vì vậy, Australia có những quy định rất nghiêm về việc săn kangaroo. Việc săn bắn chỉ được phép thực hiện bởi những người có giấy phép và phải tuân thủ các tiêu chuẩn đạo đức. Thế thì họ quản lý như thế nào? Thay vì cho phép săn bắn tự do, Australia đã áp dụng một hệ thống hạn ngạch hàng năm. Mỗi bang sẽ tiến hành khảo sát số lượng kangaroo và xác định mức săn bắn tối đa để đảm bảo quần thể không bị suy giảm quá mức. Chỉ có những người có giấy phép mới được phép tham gia săn bắn thương mại. Những con kangaroo bị săn thường được sử dụng khá triệt để. Thịt của chúng có thể được bán trong nước hoặc xuất khẩu. Da của chúng được dùng để sản xuất các loại như là giày thể thao, túi xách và đồ da cao cấp. Da kangaroo nổi tiếng vì rất bền nhưng lại nhẹ, từng được sử dụng để làm nhiều loại giày đá bóng chuyên nghiệp. Thế nên có một câu chuyện vui và người Úc vẫn thường kể cho nhau. Trên quốc huy của đất nước có hai con vật, đó là kangaroo và emu. Điều thú vị là cả hai loài này đều có thể trở thành món ăn. Nhiều người Australia đùa rằng quốc huy của họ là hai con vật không thể đi lùi vì cả kangaroo lẫn emu đều khó di chuyển lùi, tượng trưng cho một quốc gia luôn tiến về phía trước. Nhưng đồng thời đó cũng là hai con vật khá ngon nếu được chế biến đúng cách. Như vậy, việc Australia khuyến khích người dân ăn thịt kangaroo thực chất không phải là một câu chuyện kỳ lạ hay tàn nhẫn. Nó là kết quả của một bài toán sinh thái phức tạp. Khi số lượng kangaroo tăng lên hàng chục triệu con, chúng có thể gây áp lực lên môi trường, nông nghiệp và thậm chí chính bản thân loài kangaroo khi nguồn thức ăn không còn đủ. Trong bối cảnh đó, nhiều nhà khoa học cho rằng việc săn bắt có kiểm soát và sử dụng kangaroo làm thực phẩm là cách hợp lý để cân bằng hệ sinh thái. Nói một cách đơn giản, ở Úc, việc ăn thịt kangaroo đôi khi không chỉ là chuyện ẩm thực, nó còn là một phần của cách con người cố gắng giữ cho thiên nhiên không bị mất cân bằng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và di chuyển. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.